Huy Sam đi dẫn chương trình. Tưởng là vui lắm, ai ngờ không vui. Thấy chưa? Thấy chưa? Phải là ngày xưa Châu tỉnh, bây giờ Châu điên hả? Câu này rất trí tuệ, đòi hỏi các trò hãy tập trung. Câu cuối cùng rồi, quan trọng nhất. Ở nhà có một con gà. Get ready, get set, go! Chương trình phản ứng bất ngờ, chúng ta sẽ được gặp gỡ và giao lưu với những vị khách mời vô cùng đáng yêu và duyên dáng. Họ mang đến cho chương trình những phản ứng vô cùng bất ngờ. Đầu tiên là một cái người chị mà Huy rất là ngưỡng mộ. Ai vậy anh? Một người chị mà chuyển từ một người bán hàng, Hả? sau đó chuyển mình lực như là chiên cá qua thành một diễn viên trẻ tiềm năng. Wow. Và bây giờ chị đã đạt đến đỉnh cao sự danh vọng. Đã thành gì rồi anh? Diễn viên thôi, nhưng mà chị vừa đạt được một cái giải thưởng vô cùng danh giá. Giải thưởng gì anh? Một lát đây em sẽ biết. Rồi, Hú hồn liền. mời chị ra liền đi, em muốn gặp chị quá. Còn ai nữa, mà chị đi chung với hai người bạn nữa, Dạ. cũng là những người hoạt động nghệ thuật rất là nổi tiếng. Đâu, mời và khách mời mình ra liền đi anh. Xin mời đội đầu tiên. Đó. Chào anh, chào chị. Chào em. Chào Ý, giống như kiểu học lâu quá không gặp. Chào nha. hợp tác gì vậy nè. Vô nhà ngồi chơi. Dạ, đi đi. Ê, chưa chị. Ủa chưa hả? Bữa sao chứ phải vô nhà ngồi chơi hả? Mình Chưa giới hả? thiệu cho quý vị đúng khán rồi. giả biết thôi. Giới thiệu. Lời đầu tiên cho phép đội. Đội gì? Thấy chưa? Lại nha. Lời đầu tiên cho phép đội Đẹp. vừa phải không xin được gửi lời chào thân ái đến quý vị khán giả. Ý nghĩa Có là đẹp gì? vừa phải không? Đẹp. Đẹp Vừa vừa phải, đó là phải. một cái câu đội đẹp vừa phải nói về cái sự mà gọi là mình đẹp nhưng mà mình Mình kiểu khiêm tốn. mình khiêm tốn. Khiêm tốn. Nhưng mà sợ là người ta không chấp nhận được điều đó nên mình thêm chữ không, để đó là một câu hỏi tu từ, đừng trả lời chúng tôi đẹp Một rồi. câu hỏi bỏ lửng. À. Chị Như ơi, em thấy là ngày hôm nay á chị rất là đẹp. Trời Và ơi. chị thật là xuất sắc khi mà Em lựa từ đây chọn. về sau đừng gọi chị là chị Như, hãy gọi chị là một viên ngọc mới được vớt lên, cần được mài dũa trong làng giải trí. Cái viên ngọc đó sao khó Nghe tìm. như đá sỏi. Đá sỏi. Không gọi vậy cho nó ngắn gọn nhé. Nè, chị mài bao nhiêu viên rồi chị gắn lên trên người quá Đúng rồi, gắn không hết phải hả? rồi. Cái ví dụ như chơi cái này mà nếu chơi không lại là lộn ra chọi luôn. Sao em nghe em nói áp lực cho đội bên kia quá. Không có gì đâu, chị chỉ có thù với MC thôi chứ đội bên kia là bạn. À dạ đúng rồi. Mình là bạn chứ ha. Chào em. Đại, Đây. em nói đi Đại. Em thi vì chị thôi, tại vì em biết là chị đánh hết, chị dẹp hết. Nên em tới đây em nghĩ là em không cần làm gì hết, chị Như sẽ làm tất cả vì em. Đại chia sẻ nhưng mà ánh mắt nhìn một người mẹ. Cái gì? Chị Như lo hết. Trời, sao tự nhiên tôi đến với chương trình tôi đàn ông ngang vậy trời. Không, chị vẫn phụ nữ nhưng mà chị mạnh mẽ. thôi. Đúng, hãy gọi như là Nhưng không biết có ai nghe người không? phụ nữ đẹp vừa không nhưng có tiếng nói, nhưng mà không biết có ai nghe không. Chị đổi Nếu tên rồi. nếu có xin hãy trả lời. Nếu có xin hãy trả lời. Dài quá mình gọi tắt là Khả Như nha. Xin mời đội đẹp Vừa phải không. về Mời vị vị trí. trí của mình. Yeah, yeah rồi. Với vòng 3 mang tên là Thơ Thẩn Thẩn Thơ thì ở đây chúng tôi đã phát cho 3 bạn học trò nhỏ nhắn xinh xắn 3 quyển sổ. Nhưng mà trong đây chỉ có một quyển sổ là ghi thơ thật thôi, còn 2 quyển sổ còn lại sẽ không có gì cả. Trắng tinh. Anh Huy sẽ là người đọc một cái câu thơ, câu sáo để đối đáp lại. Câu 8. Với anh Huy thì là các bạn sẽ đối lại bằng một câu 8. Nhiệm vụ của 3 bạn ngồi dưới là phải đoán xem ai là người đang giữ quyển sổ có thơ thật. Hãy nghe đây. Câu đầu tiên. Buổi trưa mà đến phim trường. Đối lại nào. Trò Như. Trò Như có nghĩ ra không? Tưởng là sẽ nắng, ai ngờ mưa to. Hay. Cho Đại. Buổi trưa mà đến phim trường. Phim trường đóng cửa ra đường đi chơi. Wow. Hay. Đây. Lớp trưởng của lớp ta. Khối D. Khối D nha. Buổi trưa mà đến phim trường.
Quỳnh Châu như vậy ra đường xinh ghê. Trò làm Hoang câu mang đối quá. nó không liên quan gì câu đầu hết. Vậy cũng làm được nữa. Thiên tài. Nhiều khi chương trình phát vậy thì đọc vậy thôi chứ không biết tại sao. Các trò nghe rõ câu thứ hai. Từ từ anh, mình phải quan sát coi các bạn đối sao. Huy Sam đi dẫn chương trình cho Đại. Từ từ phải suy nghĩ. Ủa mở sách ra. Vậy là sách đâu không có hả? Thuộc rồi. Nhưng mà phải diễn nên là nhường người khác đi. Trong khi lúc mà trò Đại đang nghĩ câu trò Như, Chỉ có 2-3 option thì sao? một option là chị tâm đắc nhất. Đầu tiên đi. Em đọc lại đi. Huy Sam đi dẫn chương trình. Tưởng là vui lắm ai ngờ không vui. Tưởng là vui lắm ai ngờ không vui. Thì đó. Option thứ hai được không à? Option Tại thứ vì hai. chị không học khối D nhưng mà chị có thể làm văn làm thơ được. Được. Đúng rồi. Ok. Chị lăn xe em Câu cái. tiếp theo. Nể mặt lăn xe. Nể. Cua. Trai tài gái sắc thật là duyên ghê. Câu này được, đáp án này chúng em ghi nhờ. Ok. Đáp án này ghi Tốt nhờ. đẹp. Con bé Châu. Anh nói lại câu của anh đi. Huy Sam đi dẫn chương trình. Cái này người ta ghi chứ em không phải. Em nói thiệt em không biết ai, chắc fan hâm mộ em làm biên tập chương trình đó. Tại vì bạn ghi nè. Ngày xưa Châu giỏi bây giờ Châu xinh. Mà ghi. Con bé vẫn đi theo một cái dần không liên quan đến câu đầu. Ủa chứ không phải là ngày xưa Châu tỉnh bây giờ Châu điên hả? Phải là ngày xưa Châu tỉnh bây Giờ Châu điên hả? Ủa nghiêm túc. Ơi, Nghiêm túc. trò quá giỏi. Ngày xưa Châu tỉnh bây giờ Châu điên. điên. Đúng, cái Hợp câu lý. đó. Mọi người ơi không được. Ok, Huy Sam đi dẫn chương trình. Chương trình hay quá, gia đình vui ghê. Còn lại luôn. Còn lại Hay. Mấy Hay. người ta có trình độ, ta nói hay lắm. Dạ. Câu này ghê nè. Câu gì vậy anh? Câu này rất là hợp chị Chen bây giờ. Ở đời thật lắm tai ương. Wow. Thuộc vô Châu. Đọc ra một cái cho người ta hết hồn nè. Em biết chắc chắn người ta sẽ ghi kiểu mà linh qua mà em nhìn đây là em đoán được chắc chắn bên đó Vân Ương Em luôn. biết luôn, em nói trước. Quên mất rồi, anh nói lại đi. Ở đời thật lắm tai ương. Ở đời thật lắm tai ương. Phim trường đóng cửa, ra đường vui ghê. liên quan luôn, liên quan. Ủa cái này là cái đáp án của mình ở cái câu đầu tiên á. Còn lại luôn hết nữa. Kệ đi. Ok không chị? Chị tự hào về em không? Chị xin phép được lui về một bước với hai đứa. Trâu. Dạ. Trâu Em nhìn cái này là em biết chắc anh sẽ dùng Vân Ương rồi. Tại vì cái câu thứ hai hồi nãy là ngày xưa Châu giỏi bây giờ Châu xinh. Bây giờ nó ghi là Quỳnh Châu coi vậy chứ dễ thương ghê. Ê em, cả phim trường đứng hình luôn đó vì em. Ui em học văn nha, bé nha. hay quá. Mọi người ghi anh chứ Tuyệt không phải tác. Chắc là thầy dạy văn ngày xưa thất vọng về em lắm. chị biên tập không em, chị biên tập. Chị biên tập hại em dữ. Khóa lên Như. Châu. Rồi chị Như nè. Chị Như đang sợ Sợ thật văn sự rất là sợ luôn. Sợ Quỳnh Châu thật sự luôn. Cái gì ở đời là gì? Ở đời thật lắm tai ương. À Quỳnh Châu sao lại dễ thương vô cùng. Trời ơi phải ghi như vậy. Thiệt luôn đúng không? Trời ơi em Cái em câu tự gieo nào nó cũng tưng nó lên em tự gieo em thấy là hợp lý hơn luôn là tự Bé. nhiên ghi vậy. Đời Tự huyễn hoặc bản thân mình. Nè, coi cái đàn chị người ta làm thơ nè. Nè, tập trung. Dạ chị. Ở đời thật lắm tai ương. Ai ngờ dị ứng bỏ về thật luôn. Ương luôn, cũng Không vô. ương luôn, không hiểu Câu luôn. cuối cùng nha. Câu này rất trí tuệ, đòi hỏi các trò hãy tập trung. Câu cuối cùng rồi, quan trọng nhất. Câu này do hai MC mới biên tập ra. Ở nhà có một con gà. Em thất vọng với anh. Em biết rồi. Rồi Quang Đại. Ở nhà có một con gà rất mập nhưng mà không ăn. Dạ, Là mình hợp không lý. ăn nó mặc dù nó mập. Hợp lý, nhân từ. Quả là tài sắc vẹn toàn, thương người thương động vật. Đúng rồi. Như Ở nhà có một con gà, nhưng mà nhìn kỹ nó là con trâu. Trái tim của em rất đau. Thể hiện cho chị thấy đi cưng.
Cái này có đê cắt được không? Cô em buồn em nói nó thiệt cái Đúng này. rồi, Có không, đê được. này cô em thì không coi đâu nhưng mà cả nước thấy. Châu ơi, em không cần phải diễn nữa, anh tin em rồi. Thôi em đọc câu của em. Đúng, ở nhà có một Ở con nhà gà. có một con gà. Nè, liên quan nè. Chữ về nè. Lẩu gà lá é bây giờ ngon ghê. Ngon. Trời ơi, Nhân văn. Ở nhà có một con gà xong bắt con gà của người ta đem lên làm lẩu. nhưng mà dù gì con bé cũng đã theo kịp cái câu sáo. Đã hiểu rồi. Mọi người muốn em đọc thử câu trong này cho mọi người nghe không? Rồi em đọc đi. Đọc đi. Quỳnh Châu sinh thế. Thật thà xinh ghê. Đúng rồi chị, thật thà xin cũng là chị biết hay vậy. Anh Vệ nghi ngờ ai? Hồi nãy thì Châu là cái người diễn nhiều nhất. Nhưng mà hồi nãy Châu có dặn là anh phải tin em đúng không? Em không biết diễn. Anh không biết diễn. Em diễn thật không à? Thiệt, Thì biết đầy chữ cái như người này. mà Vệ nghĩ chắc chắn là Như và Châu, Đăng Phương Vân. Như và Châu là hai đứa có chữ á hả? Ừ, có chữ. Còn theo Thuận thì nghĩ là chắc Đại. Đại. Đúng rồi. Đại, trời nãy giờ cậu bé trầm tính không nói chữ nào hết. Nhưng mà Châu là khả nghi nhất nè. Mọi người nghi Châu à? Nghi Châu và Đại. Bởi vì mọi người đã tin tưởng Châu từ những cái vòng trước. Có thể với một cái tài năng làm thơ. Nhưng mà nghi ngờ thôi. Nhưng mà giờ Châu có diễn tốt quá, biết đâu Được. nghi ngờ là một Qua chuyện, cái mà phải level chọn này. người khác đúng không? Nhưng mà nghi ngờ cái gì? Bây giờ nghi ngờ em có chữ hay không có chữ? Bây giờ chữ. có một cái Chữ. trường hợp là có chữ mà người ta không thích đọc giống chữ nữa. Bây giờ cho cơ hội cuối cùng để các bạn đưa ra đáp án chốt. Các ba bạn hãy mở tập ra, đối đáp nhanh gọn lẹ câu cuối cùng này. Từng người một, đối đáp nhanh không suy nghĩ. Cùng chơi phản ứng bất ngờ. Đại. Cùng chơi phản ứng bất ngờ. Bất ngờ thiệt lớn, ai ngờ vui ghê. Như. Cùng chơi phản ứng bất ngờ. Ai ngờ phản ứng thiệt là chậm luôn. Quỳnh Châu sinh thế, bây giờ sinh ghê. Tại có chữ đó hả? Cho đáp án. Mang mang à. Anh nghĩ Bây giờ là đội Phải không, Như? có một thành viên sẽ chọn trước đúng không anh? Đúng rồi, đợi anh Vệ. Chọn ai ạ? Như chọn em nha. Ok rồi. Ok, chọn Như. Đội không nói gì cả. Chọn ai ạ? Nếu mà mình chung với anh Vệ nữa là lại quê nữa. Lại quên nữa. Họ chọn cái khác đi cho Không, nó, vậy cho thì nó có thật chiến sự là thắng rồi này kia, em đúng không? là đã chọn chị Khả Như ngay từ những câu đầu tiên rồi. Ý là em chọn phương án anh Đại là để đánh lạc hướng anh Vệ thôi. Theo qua vài tiếng đồng hồ ngồi cạnh Châu cũng như là cùng với Châu thử thách đầu tiên thì em nghĩ rằng là cái cuốn sách của Châu không có gì? chữ. Anh cũng được cùng ý kiến với em đúng không? Đúng rồi. Và Như có nhưng mà giống như là diễn viên hài mà đọc và đọc rất là nhanh. có thể là cái cuốn sách của Như có chữ mà Như không thèm đọc. Trời ơi, có chữ mà không thèm đọc. Còn Đại thì là Đại không quan tâm đến cái quyển sách luôn anh. Nhiều lúc em thấy Đại không cần đọc luôn. Tại vì trong sách Khả năng thuộc chữ Trời người ta ơi, tại cao. vì em học luật mà chị. Đại học luật em ơi. Em học luật luôn á hả? Bây giờ chị đưa văn bản em đọc giùm chị luôn. Còn bé kia khối chuyên đi. Có đề. Bé Đê xinh đẹp. Nên hồi nãy mà Châu chọn chị Như là Châu sai rồi. Phải là chọn những người ít nói lên phản ứng mới rõ ràng. Đội em chọn chị Như. Ok. Chị Như. Vậy cả hai đội cùng chốt đáp án. Nhưng mà cá nhân anh thì anh chọn Đại á, nhưng mà cứ chọn Như đi. Đội này hai mâu thuẫn quá ha. Không, tại vì nãy giờ mọi người diễn quá đoán không ra bây giờ. Nhưng mà không, Anh xui em à? theo anh. Em theo anh. Nếu mà chắc á thì không chắc. Còn bây giờ thôi, hòa tiếp đi để đấu tiếp. Đúng rồi. Chứ không bị loại. Em chọn chị Như. Chơi chiến thuật đó Vậy cả vậy. hai Như. đội cùng chọn chị Khả Như. Rồi các bạn hãy lật ra trang sách có chữ và đưa về phía trước chúng tôi để chúng tôi xác nhận kết quả. Mơ màng em 3, 2, 1. mở đáp án. Đã thấy Như rồi. Sau khi kết thúc vòng vừa rồi thì cả hai đội đã xuất sắc chọn được đáp án chính xác là chị Khả Như và mỗi đội ghi về cho mình 1 điểm. Yeah.